Lớp học bất ổn. Hôm nay lớp chúng ta có một học sinh mới chuyển vào lớp, đề nghị lớp chúng ta vỗ tay. Ôi mẹ ơi, có cần đẹp trai vậy không trời? Em thấy cũng bình thường mà, có đẹp gì đâu. Sao? Chùi mép kìa má. Làm gì có. Lớp chúng ta có 3 bạn ngồi một mình, em thích ngồi với ai thì ngồi nha. Come on baby. Cho mình ngồi chung với cậu nha. Tùy. Con nhỏ này trong người có bùa hay sao mà ai cũng mê hết trơn á. Trời đất ơi, thời buổi nào rồi mà cũng uống lúc đó. Đúng là rẻ tiền. Địch ơi, uống nước của mình đi. Thôi, uống nước của mình nè. Nước của mình tốt cho trái tim. Cho cậu. Không cần đâu. Vậy thì cho mình đi, mình thích cái này lắm. Ủa, mà đại ca nói bánh này rẻ tiền mà. Mày im mồm đi. Tại sao ai cũng thích con Tuấn chứ? Nó có gì hơn mình đâu. Đại ca, chị dễ dàng bỏ qua cho con Tuấn vậy sao? Nó đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Lớp học bất ổn. Sắp đến thi cuối kỳ rồi, các em nhớ ôn bài đầy đủ. Có gì không hiểu thì hỏi cô. Bài dài mà khó vậy, ai học cho nổi chứ. Địch ơi, giúp em giải bài này đi. Bài này khó quá, em làm không được. Chẳng phải cô vừa nói không hiểu cái gì thì hỏi cô sao? Sao? Đại ca vừa đẹp vừa giàu như vậy, có gì thua con Tuấn nó chứ. Không hiểu sao từ cô giáo đến anh Địch đều mê nó. Lúc nào cũng Tuấn. Đúng rồi đó đại ca, chị phải làm gì đó đi. Tao đã có cách rồi. Cả lớp đóng tập sách lại, chúng ta chuẩn bị thi cuối kỳ. Em nào mà dành tài liệu thì tới công chuyện với tôi. Dạ. Dạ. Phát đề, các em im lặng làm bài nha. Khó vậy. Thưa cô, hình như em thấy bạn Tuấn coi tài liệu. Với năng lực của con Tuấn làm 10 phút là xong. Coi tài liệu làm gì chứ? Sao em biết? Em thấy nè cô, không tin cô kiểm tra đi. Phải không Bích Đú? Hả? Tao hỏi mày, phải con Tuấn coi tài liệu không? Phải, em cũng nhìn thấy. Cô đi kiểm tra, nếu không có thì em tính sao? Em không có, bài này đơn giản, em làm xong lâu rồi. Đây là gì? Em giải thích đi. Em làm cô quá thất vọng với em rồi. Đó, thấy chưa? Em nói rồi mà. Lớp học bất ổn. Ai xem tài liệu với cô Long? Là Tuấn á thầy. Thầy xem đi. Đây nè, tài liệu của anh Văn luôn. Vậy cô Long, cô tính sao? Em thật sự không biết giải thích thế nào, nhưng em chắc chắn em không xem tài liệu. Sao? Ai ăn trộm mà tự nhận mình ăn trộm bao giờ? Cậu! Hèn gì điểm kiểm tra lúc nào cũng lớn nhất lớp. Thì ra ai kia là coi tài liệu chuyên nghiệp. Đi lên bằng thực lực như hai đứa mình, đúng là không bằng rồi ha đại ca. Mày còn phải nói. Các cậu chưa có bằng chứng thì đừng vu khống cho Tuấn. Với năng lực của Tuấn thì bài này làm 10 phút là xong rồi. Anh Địch à, anh đừng có để vẻ bề ngoài lầm lì lì của nó làm cho qua mắt. Bằng chứng rõ ràng đây rồi mà. Em học sinh này có vẻ rất quan tâm chuyện này. Vậy em nghĩ chuyện gian lận của em Tuấn sẽ phạt như thế nào? Dạ, thầy phạt cho nghỉ học vĩnh viễn đi thầy. Chứ cái thể loại mà gian lận trong thi cử như vậy sao mà chấp nhận được. Vậy còn Bích Tú, em nghĩ sao? Dạ, em cùng ý với đại ca. Cùng ý với Bành Bung. Thật ra tôi cũng không tin em Tuấn gian lận. Nhưng mà... Cô ơi, lớp mình có camera mà. Đúng rồi, chết cam đi. Đúng là một lũ ngu mà. Camera bị mình làm hư lâu rồi. Camera bị ai hack rồi cô ơi. Lớp học bất ổn. Cô ơi, lớp mình có camera mà. Đúng rồi, chết cam đi. Đúng là một lũ ngu mà. Camera bị mình làm hư lâu rồi. Camera bị ai hack rồi cô ơi. Cô ơi, quan trọng là bằng chứng đã có rồi. Chẳng lẽ tài liệu tự bay vào bóp của Tuấn sao?
Em học sinh này có vẻ rất quan tâm chuyện này. Vậy em nghĩ chuyện gian lận của em Tuấn sẽ phạt như thế nào? Dạ, thầy phạt cho nghỉ học vĩnh viễn đi thầy. Chứ cái thể loại gian lận trong thi cử như vậy, ai mà chấp nhận được. Vậy còn Bích Tú, em nghĩ sao? Dạ, em cùng ý với đại ca. Cùng ý với Bành Bung. Được rồi, Bành Bung, Bích Tú, Tổn Tổn, ba em mời phụ huynh đến gặp tôi. Ủa thầy, khen thưởng có cần gấp vậy không vợ? Đại ca, đúng là tính toán như thần. Mày còn phải nói. Mời ba chị ngồi. Mẹ, vô ngồi đi. Chào mọi người. Trời ơi, con tôi giờ học giỏi lại còn trung thực. Đúng là hãnh diện quá đi. Mà Tuấn Tuấn nè, con đừng có buồn. Chắc là do gen nhà con nó vậy. Kiểu gian lận quen tai á con. Cô. Ôi trời đất ơi, thầy hiệu trưởng, thầy coi đó. Con bé này vừa gian lận mà còn hỗn hào với người lớn nữa. Bộ tôi nói có sai hay gì? Hôm nay tôi mời chị đến đây để nói về một việc làm của em Bành Bung. Mọi người xem video này đi. Tôi vô tình quay được vào ngày hôm qua. Em còn gì để giải thích hơn Bành Bung? Còn đúng là mẹ mất mặt quá đi.